Hello, xin chào mọi người, lại là mình Đặng Hoàng Sơn đây. Và hôm nay thì mình sẽ mang đến cho các bạn một khai cuộc. Nói đúng hơn, nó là một cái bẫy khai cuộc xuất hiện rất là nhiều ở những cái giai đoạn mà các bạn mới tập chơi. Thì nó nằm trong khai cuộc ván cờ Italia và có tên là Blackburn Shilling Gambit. Nước đầu tiên, trắng chơi E4, E5, mã F3, mã C6, tượng C4. Đây là những nước đầu tiên của khai cuộc Italia, hay còn gọi là ván cờ Ý. Thì thay vì phát triển thêm một quân nữa thì bên đen chơi mã D4. Điều đáng nói ở đây là nước mã D4 này vi phạm nguyên tắc trong khai cuộc, đó là tem. Nói nôm na thì có nghĩa là con mã này đã đi 2 lần liên tiếp từ B8 lên C6, rồi sau đó từ C6 lên D4, khiến cho cái tốc độ phát triển quân của bên đen bị chậm lại. Vậy thì mục đích của nước mã D4 này là gì? Thì các bạn có thể thấy trên bàn cờ, chốt E5 bị bỏ ngỏ và không có ai bảo vệ cả. Rõ ràng là đen đang muốn nhử trắng ăn vào. Vậy thì nếu như trắng ăn vào E5, đen sẽ chơi hậu G5 để tấn công đôi quân mã E5 bằng chốt G2. Đây cũng chính là cơ chế của Blackburn Shilling Gambit. Thì thực ra đến chỗ này bên trắng vẫn có thể chơi tiếp được, nhưng đa số các bạn sẽ ăn tiếp vào F7, mã F7. Thì lúc này Blackburn Shilling Gambit nó mới thực sự hiệu nghiệm với bên đen. Đen chơi tiếp hậu G2, xe F1, không còn ô nào khác an toàn để cho xe có thể chạy được. Hậu E4 chiếu, và lúc này thì nếu trắng lên hậu đỡ, đen chỉ thản nhiên ăn hậu thôi. Còn nếu như tượng về E2 thì một đòn chiếu bí thắt cổ rất đẹp ở trung tâm với nước mã F3. Đây là toàn bộ những nước đi của Blackburn Shilling Gambit, và nó được chơi lần đầu tiên ở khoảng đầu thế kỷ 20. Quay trở lại, ngay thời điểm mà Blackburn Shilling Gambit chuẩn bị được thực hiện với nước hậu G5 bắt đôi mã E5 và con chốt G2, thì bên trắng có một lựa chọn rất hay, nhưng thường thì đa số các bạn không biết, đó là nhập thành. Với nước nhập thành này, bên trắng bỏ đi quân mã E5 của mình, nhưng bù lại bên trắng sẽ tạo lên một làn sóng chốt ở trung tâm rất mạnh. Hậu E5, C3, mã E6, D4. Thực ra với cả mã C6 thì cũng vậy thôi, nhưng mà lý do mà đen cần phải về mã E6 là đen phải bịt cái đường cột E và bịt đường của con tượng C4 lại. Nếu không thì sau khi mà các chốt trắng đẩy lên, những đường này mở ra sẽ rất nguy hiểm cho đen. D4, hậu E4, CE1, hậu H4, G3, hậu về D8, D5, và trắng lấy lại mã cùng với ưu thế phát triển quân của mình. Tuy rằng lỗ một chốt, nhưng mà cờ này bên trắng có thế công rất mạnh với CE1, tượng C4 và các quân khác chuẩn bị lên bằng những cái đường rất là thông thoáng. Ok, thì đây là một trong những thời điểm mà bên trắng có thể né được Blackburn Shilling Gambit. Quay trở lại cho các bạn nhìn kỹ hơn, đó là thời điểm mà khi mà đen lên hậu G5 ở nước thứ tư. Rồi, một thời điểm khác mà bên trắng có những lựa chọn tốt hơn để né đi Blackburn Shilling Gambit, đồng thời có thể tận dụng cái khuyết điểm của nước mã D4, đó là thời điểm này. Ngay khi đen vừa nhảy mã D4, như đã nói ở đầu video, thì với nước mã D4 này bên đen đi mã đến 2 lần, và bên trắng nhờ cái lợi thế đi trước, bây giờ đen lại mất thêm một tem đi mã, bên trắng đã phát triển nhanh hơn đến 2 quân. Có 2 lựa chọn ở thời điểm này mà các bạn có thể cân nhắc. Thứ nhất, đó là nước mã ăn D4. Thì với nước mã ăn D4 này, bên trắng đổi mã với đen, đồng thời khiến cho chốt đen mất vị trí kiểm soát trung tâm ở E5. Trắng nhập thành, mã F6, CE1 đe dọa nước E5, D6, C3. Nước C3 này loại đi quân chốt D4 và mở đường cho chốt trắng từ D2 lên D4 để chiếm lĩnh toàn bộ khu trung tâm. DC, hậu B3,
trắng không vội ăn lại chốt C3 mà nhắm vào chốt F7, tận dụng các vị trí quân đen còn đang kém tích cực và vua chưa an toàn. Hậu E7 gần như là bắt buộc, mã C3. Lúc này thì bên trắng mới ăn lại mã lên C3, đồng thời phát triển quân mã của mình. Như các bạn thấy trên bàn cờ thì trắng có rất là nhiều các đường tấn công nguy hiểm như là D4, tượng lên G5 rồi mã D5. Ván thứ hai quay trở lại, thay vì mã D4 thì trắng có thể lựa chọn đơn giản hơn bằng C3. Thì nước C3 này là một mô típ đổi quân lời tem rất là phổ biến trong khai cuộc Italia. Đen ăn mã và F3, trắng hậu F3, và như các bạn thấy thì bây giờ bên trắng hơn bên đen đến 2 quân phát triển và đồng thời nhắm luôn vào chốt F7 nguy hiểm. Hậu F6, hậu G3, tránh đổi hậu để giữ quân lại gây áp lực. Tượng C5, D4, ED, hậu C7, tượng D6, hậu về A5. Biến này hơi dài nhưng mà nó khá là thú vị để có thể tham khảo được. DC, mã C3, mã E7, tượng G5, trắng phát triển với tốc độ rất nhanh. Hậu G6, mã B5, mã C6, mã D6 chiếu, hậu D6, hậu C3. Và lúc này ưu thế hai tượng đã quá rõ trên bàn cờ rồi. Bên trắng có các quân rất thông thoáng và bên đen thì các quân thụ động, vua thì chưa nhập thành. Cờ này đánh tiếp thì trắng sẽ có ưu thế rất lớn ở phần chung cuộc. Ok, thì đó là tất cả những gì liên quan đến Blackburn Shilling Gambit và nguyên lý hoạt động cũng như là cách phòng chống Blackburn Shilling Gambit một cách hiệu quả nhất. Hy vọng các bạn thích video và nhớ like, subscribe mình trên YouTube cũng như Facebook để nhận các video mới tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn.